Chào buổi chiều tất cả mọi người. Tôi sẽ cố gắng nói lớn và tôi hy vọng sẽ không có sự cạnh tranh nào. Tốt, tuyệt vời, cảm ơn. Vậy chúng ta sẽ tiếp tục trên cùng một dòng. Vì vậy chúng ta sẽ thảo luận về cách chúng ta có thể xây dựng luật điều khiển với các hệ thống động lực và cách chúng ta có thể học chúng. Cho đến nay, chúng ta đã thấy cách chúng ta có thể học trực tiếp từ dữ liệu một dòng chảy ổn định và chúng ta đã thấy hai kỹ thuật khác nhau và sẽ không quay lại chúng. Bây giờ tôi muốn bắt đầu thảo luận về cách chúng ta có thể điều chỉnh một luật điều khiển hiện có một khi chúng ta đã có nó. Và chúng ta sẽ thấy rằng có những lợi thế để làm điều đó. Thông thường, chúng ta không cần phải đưa ra mô tả đầy đủ về luật điều khiển, mà chỉ một tập hợp con của luật điều khiển này, và vẫn kế thừa một số thuộc tính ổn định từ đường cơ sở. Vì vậy, đây là một phần của cái được gọi là phần 2 của cuốn sách, bao gồm ghép nối và điều chỉnh bộ điều khiển. Chúng ta sẽ chỉ xem hai chương của phần thứ 2 đó. Đó là chương 8 và chương 9, mà chúng ta sẽ thấy vào tuần tới. Đó là một phần mở rộng của điều chế. Vì vậy, tuần tới chúng ta sẽ thấy điều chế để tránh chướng ngại vật. Đó là một ứng dụng cụ thể. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về cách điều chỉnh một bộ điều khiển và cách học điều chế. Được rồi. Được rồi, nó không hoạt động. Tôi sẽ làm điều đó thủ công. Vì vậy, hãy tưởng tượng rằng bạn có một bộ điều khiển đơn giản như thế này. Được rồi, với một hệ thống động lực tuyến tính danh nghĩa. Vì vậy, một hệ thống động lực ban đầu đưa bạn theo đường thẳng đến một con đường ở đây để nhặt một chiếc vali. Và nếu các hệ thống hợp lệ ở mọi nơi, thì đó là một đường truyền tuyến tính ở mọi nơi. Và vì vậy, đây là ví dụ tốt nhất bạn có thể có về một hệ thống động lực tuyến tính. Tuyến tính 1, bạn có thể mô tả nó một cách dễ dàng. Bây giờ một đường thẳng có lẽ phù hợp ở một số khu vực, như trường hợp nhặt chiếc vali từ trên cao. Nhưng nó có thể không phù hợp nếu bạn muốn nhặt nó từ bên cạnh, đơn giản vì bạn muốn định hướng. Rất thường xuyên xảy ra việc di chuyển tuyến tính là tốt, nhưng sau đó có một số trường hợp, ở một số khu vực của không gian trạng thái, nó muốn phi tuyến tính, nhưng không phải ở mọi nơi. Vậy làm thế nào bạn có thể học được rằng có một số điều chế đối với động lực học tuyến tính ban đầu này là cần thiết, nhưng chỉ cần thiết cục bộ. Và vì vậy, để làm điều đó, chúng ta cần đảm bảo rằng địa phương này không ảnh hưởng đến phần còn lại của hệ. Vì vậy, nó cần phải được giữ nguyên. Nếu chúng ta có thể làm điều đó, thì lợi thế là chúng ta có thể bắt đầu với một hệ thống ban đầu, tuyến tính. Nó cũng có thể là phi tuyến tính. Tôi muốn nói rằng, và sau đó chúng ta chỉ điều chỉnh hệ thống ban đầu này cục bộ, và chúng ta bảo tồn phần còn lại của hệ thống. Vì vậy, chúng ta không phải học lại. Điều này tốt, bởi vì luôn luôn hơi chậm để học. Vì vậy, hãy tưởng tượng cụ thể hơn những gì điều này có nghĩa với một hệ thống động lực. Vì vậy, chúng ta bắt đầu với biểu diễn truyền thống của chúng ta, nơi chúng ta có một hệ thống động lực bậc nhất. X chấm bằng F của X với một điểm hút X sao tại gốc sao cho nó biến mất. Và vì vậy, bạn thấy ở đây, đó là một ví dụ điển hình về một hệ thống tuyến tính và điểm hút nằm ở trung tâm. Từ bây giờ tôi sẽ gọi hệ thống tuyến tính hoặc hệ thống ban đầu này là hệ thống động lực danh nghĩa. Và điều tôi muốn bây giờ là điều chỉnh hệ thống động lực ban đầu này theo cách mà hệ thống động lực mới. Vâng, ôi, nhưng nó đã đi hơi nhanh, vì vậy chúng ta đã mất. Được rồi, đợi một chút. Có một trang chiếu bị thiếu. Cho tôi một giây. Điều đó thật rắc rối. Trang chiếu ở đâu? Được rồi. Sau đó, bạn không thể hiểu những gì tôi đang mô tả. Được rồi. Vâng, nó đã trở nên hướng nội. Vì vậy, quay lại. Được rồi. Đây rồi. Những gì chúng ta muốn làm là tạo ra một điều chế cục bộ. Đó là những gì tôi muốn cho bạn thấy được. Vì vậy, chúng ta bắt đầu từ hệ thống động lực tuyến tính, và sau đó chúng ta nói, có một số vùng nhỏ trong không gian mà tôi muốn điều chỉnh nó. Và bạn thấy đấy, nó rất cục bộ và nó trở nên phi tuyến tính, nhưng chỉ ở đó.
phần còn lại được bảo tồn. Và vì vậy, câu hỏi của tôi là làm thế nào chúng ta có thể điều chỉnh hệ thống động lực trong khi vẫn duy trì thuộc tính ổn định? Và ở đây, các thuộc tính 70 rằng hệ thống ổn định, và nó cũng là một mẫu điển hình ổn định hai điều khác nhau. Bạn sẽ thấy rằng chúng ta có thể bảo tồn sự ổn định, không nhất thiết là một sự ổn định khoa học. Được rồi, chúng ta sẽ thảo luận về hai khía cạnh này. Vậy, nếu chúng ta nhìn vào nó từ một quan điểm lý thuyết hơn, những gì chúng ta muốn làm là mô hình hóa hệ thống ban đầu này theo cách mà chúng ta bảo tồn ba điều. Đầu tiên, chúng ta vẫn muốn nó là một hệ thống động lực bậc nhất, để chúng ta vẫn có thể phân tích nó với cùng một lý thuyết mà chúng ta đã thấy trước đây. Thứ hai là chúng ta có thể muốn bảo tồn sự ổn định tiệm cận tại điểm hút của nó, và nếu không, ít nhất là sự ổn định cục bộ, và nó có một điểm hút duy nhất. Vậy làm thế nào chúng ta có thể làm điều đó? Hãy nói rằng chúng ta tự cho mình một động lực điều chế và chúng ta sẽ viết nó theo cách này. Đó là m của x nhân với f của x bằng x chấm. Vì vậy, sự điều chế được truyền tải vào m của x này. M của x là một ma trận. Đó là n cross n, trong đó n là kích thước của x. Bây giờ hãy cẩn thận, tôi sử dụng m ở đây để nhất quán với cuốn sách. Nhưng đừng nhầm lẫn điều này với m mà chúng ta đã sử dụng trong lý thuyết co. Được chứ? Khi bạn thấy một mô tả về lý thuyết co, số liệu. Vì vậy, chúng ta có một ma trận m, đó là m của x. Điều đó có nghĩa là nó phụ thuộc vào x, và đó là lý do tại sao nó sẽ là cục bộ. Và chúng ta nhân cái này. Vậy nếu tôi đưa cho bạn dạng toán học này, thì nó có đáp ứng 3 điều mong muốn của chúng ta ở trên không? Ai đó, nó có hay không? Nhưng còn điều đầu tiên thì sao? Hệ thống có duy trì là một DS bậc nhất không? Có, tốt, vậy là xong. Nó có bảo tồn sự ổn định tiệm cận tại điểm hút của nó không? Và nó vẫn có một điểm hút duy nhất. Bạn không biết vì chúng ta chưa nói gì về m của x, vì vậy chúng ta cần đặt ràng buộc vào m của x, vì vậy chúng ta không. Và đó là câu hỏi. Chúng ta cần những thuộc tính nào để m đáp ứng hai yêu cầu còn lại này? Ai đó? Có ai có ý tưởng không? Chúng ta cần gì để bảo tồn rằng chúng ta có một điểm hút duy nhất? Điều đó có nghĩa là nó không biến mất, dòng chảy không biến mất ở bất kỳ nơi nào khác, và một máy kéo là một điểm cố định, và trên hết nó ổn định và có thể ổn định tiệm cận. Vậy một điểm cố định, làm thế nào chúng ta biết rằng chúng ta có một điểm cố định? Khi nào chúng ta có một điểm cố định? Khi chúng ta được cố định, khi chúng ta không di chuyển, khi các vận tốc không được. Vậy làm thế nào tôi có thể thực thi điều đó? Tôi biết rằng f của x bằng không chỉ ở điểm. Vâng, được. Vậy làm thế nào tôi có thể thực thi rằng m của x nhân với f của x bằng không chỉ ở điểm hút? Đúng. Vì vậy, chúng ta không thể buộc ma trận không bao giờ biến mất ở nơi khác. Vì vậy, hãy quay lại dòng chảy này. Vì vậy, chúng ta có điều này, chúng ta muốn có một điều chế. Chúng ta có điểm hút ban đầu ở giữa, và chúng ta muốn điều này cục bộ theo cách mà nó không ảnh hưởng đến sự ổn định của điểm hút. Vì vậy, chúng ta muốn điều này được giới hạn. Chúng ta muốn điều chế này không vượt quá một số giới hạn. Vì vậy, tôi có thể nói tính cục bộ của điều chế có nghĩa là tôi có một vùng nhỏ gọn xung quanh điểm hút ban đầu sao cho m của x trở thành identity. Đó là những gì tôi sẽ nói. Nói cách khác, m của x điều chế dòng chảy. Nó không phải là identity. Nhưng khi tôi đến gần điểm hút, đủ gần trong một quả bóng, thì ít nhất tôi biết rằng tôi chỉ di chuyển với f của x. Đó là điều đơn giản nhất tôi có thể làm. Tôi có thể làm những việc khác, nhưng tôi sẽ bắt đầu với điều này. Nó là đơn giản nhất. Điều đó có nghĩa là tôi có một số quả bóng ở đây, tôi có thể di chuyển trên. Nhưng bây giờ tôi chỉ muốn bảo tồn sự ổn định. Tôi đang nới lỏng điều này. Sự ổn định tĩnh rất khó bảo tồn. Nhưng sự ổn định, điều này là có thể. Và bạn sẽ có thể chứng minh điều này.
Và tôi chỉ phải nói rằng tôi muốn M của X sao là identity tại điểm hút. Và tôi đang yêu cầu rằng không chỉ có điều này mà còn xung quanh điểm hút. Bây giờ, tính duy nhất của điểm hút là những gì bạn vừa nói với tôi. Tính duy nhất có nghĩa là tôi không thể biến mất ở bất kỳ nơi nào khác. Nói cách khác, M phải có hạn đầy đủ vì nó là một ma trận. Nó không thể bị che giấu. Vì vậy, đây sẽ là hai điều kiện của tôi. Tôi muốn M của X là chính xác identity trên điểm hút và trong vùng lân cận xung quanh nó. Và tôi muốn nó có hạn đầy đủ ở mọi nơi trong không gian trạng thái. Với điều này, tôi đã bảo tồn một số yêu cầu của mình. Tôi đã bảo tồn sự ổn định tại điểm hút, chỉ sự ổn định, không phải tiệm cận và tính duy nhất của điểm hút. Và tôi cũng có một dòng nhất quán bậc nhất. Được rồi. Vì vậy bây giờ tôi sẽ nói rằng tôi muốn một hình dạng cụ thể cho M của X. Như bạn có thể thấy, tôi đang tạo ra một phi tuyến tính cục bộ. Vì vậy, cách tốt nhất để tạo ra một phi tuyến tính là xoay dòng chạch. Vì vậy, tôi sẽ nói rằng tôi sẽ tạo ra một vòng quay cục bộ. Và trên thực tế, điều này có thể mô tả bất kỳ phi tuyến tính nào, vì một phi tuyến tính là một vòng quay từ lớp ban đầu. Và chúng ta sẽ thấy rằng nó có thể là một vòng quay đang thay đổi x này, nó không phải là một vòng quay duy nhất. Vì vậy, giả sử tôi có một vòng quay E, và điều đó tạo nên ma trận M của tôi, và nó phụ thuộc vào một góc phi, mà bây giờ tôi làm cho nó phụ thuộc vào trạng thái. Tôi có thể làm điều đó. Tôi có thể quyết định rằng tôi xoay một góc nhất định, nhưng góc này liên tục thay đổi. Và bởi vì tôi muốn nó cục bộ, thì tôi cần bảo tồn tính cục bộ. Vì vậy, tôi sẽ nói rằng tôi có một miền omega, và trong miền đó, thì E xoay, và sau đó trở thành identity. Điều đó có nghĩa là M của X trở thành identity. Và đây là trường hợp bởi vì hàm giảm theo cấp số nhân biến mất. Được rồi, về mặt toán học, tôi nên cắt ngắn hàm giảm theo cấp số nhân. Được rồi, ở đây tôi đang viết nó như một hàm liên tục, nhân với một số vòng quay phi của không. Vậy điều gì xảy ra? Phi của không trở thành không. Khi nó trở thành không, tôi có cosine bằng 1. Cosine, vì vậy vòng quay của tôi đang di chuyển với không. Điều đó có nghĩa là tôi không xoay. Vì vậy tôi là identity. Vì vậy, nếu tôi làm điều đó, và đó là những gì bạn sẽ làm trong bài tập chiều nay, bạn có thể tạo ra nhiều vòng quay khác nhau. Đó là một hệ thống đơn giản như thế này. Đây là những gì bạn sẽ phải code. Bạn sẽ phải viết cái này trước bằng tay và sau đó code nó. Tôi đã đưa cho bạn một giải pháp, và có thể có một giải pháp khác với giải pháp mà tôi vừa viết về mặt toán học. Vì vậy, bạn bắt đầu với một DS, tuyến tính danh nghĩa mà bạn có ở đây, phía trên bên trái. Sau đó, bạn có thể tạo, ví dụ, 3 phi tuyến tính, như chúng ta thấy ở trên, 3 điểm khác nhau, nơi tôi tạo ra một điều chế cục bộ, nhưng chỉ cục bộ. Điều này sẽ hoàn toàn phụ thuộc vào sự lan truyền của hàm giảm theo cấp số nhân. Ở đây chỉ có một vòng quay, ở đây 2, và ở đằng kia 3. Đây là một ví dụ khác, nơi tôi có thể trực tiếp code cho vòng quay. Như bạn thấy ở đây, cosine trừ sin và sin nhận một số vòng quay trực tiếp trong số liệu của tôi. Và tôi lại đặt một hàm giảm theo cấp số nhân, cùng một biến thể như tôi đã có trước đây. Nhưng ở đây, sự khác biệt là tôi đã không đặt mình vào một điểm cách xa gốc. Tôi đặt mình vào chính gốc, đó là điểm hút ổn định của tôi. Nếu tôi làm điều đó, tôi làm gì? Chuyện gì đã xảy ra? Bạn thấy chuyện gì đã xảy ra không? Tôi đặt mình, tôi tạo ra một vòng quay xung quanh điểm hút của mình. Chuyện gì đã xảy ra? Chúng ta quan sát thấy điều gì? Chúng ta có một chu trình giới hạn. Vì vậy, điều này không còn bảo tồn những gì tôi đã nói trước đây. Do đó, cần phải đảm bảo rằng chúng ta không có, bởi vì đây là một con đường ổn định ở một mức độ nào đó. Nó không phải là một điểm ổn định, nó không phải là một điểm cố định, mà là một con đường ổn định. Một khi tôi ở trên chu trình giới hạn, tôi di chuyển mãi mãi, nhưng tôi không sửa đổi sự ổn định của điểm hút. Nó vẫn ổn định ở đó. Tuy nhiên, điều chế áp dụng ở mọi nơi ngoại trừ điểm đó. Nhưng tôi đã bảo tồn sự ổn định cục bộ. Và tôi chỉ tạo ra một chu trình giới hạn.
Vì vậy, đây là một ví dụ khác về những gì bạn có thể làm với một điều chế như vậy. Bạn có một điểm ổn định, một chu trình giới hạn, nhưng chúng ta có thể làm những việc khác với điều chế này. Bạn phải cẩn thận một chút vì một số điều trong số đó có thể không bảo tồn những gì chúng ta muốn ban đầu. Đây là hai ví dụ, là các biến thể của cùng một hệ thống đơn giản, nơi tôi tạo ra động lực này hoặc tạo ra một vòng quay. Bạn thấy những điều kiện gì không còn được đáp ứng nữa? Đúng. Có một con đường thu hút, nhưng không còn một điểm hút tại điểm cố định nữa. Vì vậy, cái này không còn là một điểm cố định nữa. Vì vậy, chúng ta có một chu trình giới hạn ở đây, và chúng ta có một điểm không ổn định, nhưng dòng chảy vẫn đang hội tụ về chu trình giới hạn. Ở phía bên phải, chúng ta có một chu trình giới hạn. Chúng ta đã bảo tồn một điểm ổn định, nhưng sau đó chúng ta có một dòng chảy phân kỳ từ điểm hút và chu trình giới hạn. Tôi sẽ không cung cấp cho bạn phương trình cho điều này, bởi vì đây là những gì bạn phải tìm ra trong buổi bài tập. Nhưng hãy suy nghĩ từng trường hợp. Nó rất đơn giản. Bạn tạo ra một vòng quay, như bạn có thể thấy ở đây. Những gì bạn có thể làm là hoặc là tập trung nó vào gốc hoặc tập trung nó ra khỏi gốc. Và sau đó bạn sẽ có những hiệu ứng khác nhau. Một số, tùy thuộc vào cách bạn sẽ thay đổi hiệu ứng của emulation. Một số sẽ bảo tồn sự ổn định, và chúng sẽ bảo tồn tính phủ định của dòng chảy ban đầu. Và một số sẽ đảo ngược nó. Và một số có thể đảo ngược nó cục bộ ở đây bên ngoài chu trình giới hạn, và những người khác bên trong chu trình giới hạn. Vì vậy, điều này là để cho bạn thấy sức mạnh của một biểu diễn đơn giản như vậy. Vì vậy, khi tôi nói tôi tạo ra một vòng quay, điều chế của tôi sẽ được thực hiện để quay. Tôi đã không hạn chế nhiều vì trên thực tế, với những vòng quay đó, tôi có thể thực hiện rất nhiều điều phức tạp khác nhau. Một điều khác mà chúng ta cần quan sát là miễn là tôi nhân hệ thống động lực ban đầu của mình, f của x, hoặc bằng điều chế các hiệu ứng này, hoặc bằng một hệ số tỷ lệ ở đây trên lambda. Tôi có thể làm nhiều điều khác nhau mà tôi không có với hệ thống ban đầu. Vì vậy, ở đây, chẳng hạn, nếu tôi chỉ nhân với lambda, điều chế ban đầu mà tôi có ở đây, vì vậy đây là chu trình giới hạn với điểm hút ổn định của chúng ta, và tôi nhân với 10. Tôi đã không thay đổi bất cứ điều gì về hình dạng, tôi chỉ tăng tốc dòng chảy, nhưng dòng chảy vẫn ổn định, chỉ di chuyển nhanh hơn. Vì vậy, điều này chỉ là để quan sát rằng nhân một f của x ban đầu, miễn là chúng ta bảo tồn thuộc tính ổn định của f của x. Và nó cho phép chúng ta điều chỉnh tốc độ, hoặc điều chỉnh phi tuyến tính xung quanh điểm hút, hoặc những nơi khác nhau. Vì vậy, chúng ta có thể bảo tồn thuộc tính ổn định của dòng chảy, và bây giờ chúng ta có tùy ý sử dụng, chỉ với một hệ số nhân, một loạt các điều mà chúng ta có thể làm. Và vì vậy, bạn có thể tưởng tượng rằng, nếu tôi có thể điều chỉnh tốc độ ở đây bằng một hệ số nhân ở phía trước mọi người, ở phía trước toàn bộ phương trình, tôi cũng có thể nhân bên trong m của x, và nếu tôi nhân m của x bằng một hệ số tỷ lệ, và điều đó có nghĩa là khi tôi tạo ra một phi tuyến tính, tôi cũng có thể tăng tốc hoặc làm chậm dòng chảy chỉ cục bộ. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm không chỉ là xoay, mà còn là chia tỷ lệ. Bây giờ chúng ta sẽ giới thiệu một điều chế bao gồm một vòng quay và một tỷ lệ. Và nó cung cấp cho chúng ta một loạt các điều mà chúng ta có thể làm để thay đổi bản gốc của mình. Vì vậy, chỉ là một ví dụ khác. Một điều chế chúng ta không chỉ phải dừng lại ở vòng quay, và chúng ta sẽ thấy điều đó vào tuần tới. Và bạn sẽ thấy trong chương của cuốn sách mà tôi đã đề cập, và chúng tôi cũng yêu cầu bạn trong bài tập chỉ cần chơi đơn giản với ma trận này, không phải khi nó không chỉ là một vòng quay. Và một điều bạn có thể làm chẳng hạn là tạo ra một điểm yên ngựa. Vì vậy như bạn có thể thấy ở đây, nó đang thu hút, và sau đó nó biến mất. Vì vậy đó là một điểm yên ngựa, vì có nhiều hướng từ đó tôi bị thu hút. Nhưng nếu tôi di chuyển một chút trên pin theo hướng đó, tôi bắt đầu điều trị.
Và tôi có thể làm điều đó bằng cách tạo ra một điều chế của điều này. Nhân tiện, chỉ có một erratum trong cuốn sách. Tôi nhận thấy rằng tôi đã mắc một sai lầm khi tôi viết nó. Tôi đã viết, thật không may rằng gamma là một trừ đi cấp số nhân. Có một quá nhiều. Vì vậy, xin lưu ý rằng đây là một erratum. Đây là phương trình chính xác. Được rồi, vì vậy chúng ta quay lại điều chế của mình. Bây giờ chúng ta sẽ tham số hóa điều chế này, m của x. Và như tôi đã nói, chúng ta sẽ tham số hóa với cả vòng quay, mà còn là một cách chia tỷ lệ vận tốc. Và để làm điều đó, chúng ta sẽ phân tách nó thành hai số hạng. Khi tôi nói m của x là một vòng quay, cục bộ, phụ thuộc vào không gian trạng thái, nhưng chúng ta cũng có thể nhân điều này với một yếu tố khác, mà tôi sẽ gọi ở đây là kappa của x. Yếu tố này sẽ điều chỉnh tốc độ. Và quan sát rằng tôi làm cho cả hai số hạng kappa và L phụ thuộc vào x. Điều này mang lại cho tôi rất nhiều tự do. Có nghĩa là tôi có thể tăng tốc, giảm tốc trong miền ứng dụng của m của x. Và tôi cũng có thể xoay khác nhau tùy thuộc vào vị trí của tôi trong không gian trạng thái. Bây giờ tôi muốn cả hai điều đó chỉ hoạt động cục bộ và bằng không ở những nơi khác. Điều đó có nghĩa là chúng ta đã thấy miền mà tôi đã xác định trước đó. Được rồi, chúng ta đã thấy miền này. Sau đó tôi muốn kappa trở thành số không bên ngoài miền. Và tôi muốn các hiệu ứng của chúng ta trở thành identity bên ngoài miền. Đây sẽ là hai ràng buộc của tôi đối với hai hàm đó. Và bây giờ tôi còn lại sự tự do thiết kế hàm này theo ý muốn, chẳng hạn như tạo ra các phi tuyến tính cục bộ, tùy thuộc vào nhu cầu từ dữ liệu. Vì vậy, như chúng ta đã nói, kappa của x sẽ điều chỉnh tốc độ và các hiệu ứng của chúng ta sẽ thực hiện một vòng quay. Vì vậy, trong 2D, một vòng quay được xác định chỉ bởi góc, như bạn biết. Và sau đó nếu bạn ở trong 3D, thì chúng ta cần thêm một tham số nữa. Mu n là một vector vòng quay xung quanh đó chúng ta xoay. Vì vậy, đây là thêm một tham số nữa. Đối với hầu hết các ví dụ mà tôi sẽ cho bạn xem bây giờ, chúng ta sẽ xem xét trong 2D. Vì vậy, chúng ta sẽ chỉ xem xét việc học góc, nhưng người ta cũng có thể học một góc quay. Vì vậy, tốc độ và vùng kích hoạt, chúng có thể được học từ dữ liệu. Chúng ta sẽ xem như thế nào. Và tương tự đối với vòng quay, hướng và trục mà chúng ta thực hiện vòng quay cũng có thể được học từ dữ liệu. Vì vậy, đây bây giờ là tham số hóa của chúng ta. Vì vậy, chúng ta có thể nói chúng ta có một hàm điều chế. Chúng ta đã đưa cho nó một hình dạng về mặt toán học. Vì vậy, nó là một hàm của ma trận vòng quay, cũng như một hệ số tỷ lệ, là một đại lượng vô hướng. Và chúng ta nói, được rồi, bây giờ chúng ta có một tập hợp các tham số tự định đoạt, góc, trục quay, và kappa, hàm. Tất cả những điều đó tôi sẽ phải xác định từ dữ liệu. Dữ liệu mà tôi sẽ có là một tập hợp vị trí và một tập hợp vận tốc, nhưng tôi sẽ chỉ có chúng cục bộ. Tôi không cần phải trải rộng toàn bộ tốc độ. Và bây giờ tôi sẽ học hàm cục bộ này. Tôi sẽ ước tính kappa, sự điều chế tốc độ của tôi, như một hàm của dữ liệu này, vị trí của tốc độ, và tôi sẽ ước tính góc quay và cả trục quay. Vì vậy, bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang học cách điều chế các câu hỏi khác cho đến nay. Vì vậy, hãy bắt đầu trước với điều đơn giản nhất mà chúng ta có thể có. Chúng ta bắt đầu với một hệ thống động lực danh nghĩa và chúng ta đưa ra một điểm. Ví dụ, tôi nhấn nhân tiền, đó là các mã MATLAB mà bạn sẽ chơi trong chiều nay. Bạn nhấn vào đó và bùm, bạn thiết kế một điểm. Bạn nói trên điểm đó, tôi muốn tạo một vòng quay. Vì vậy, đây là dữ liệu của bạn. Vì vậy, ở đây, dữ liệu của tôi cực kỳ đơn giản. Tôi chỉ cung cấp một điểm mà tôi gọi là x1. Và bởi vì tôi chỉ nhấn vào đó, x1 chấm là không vì tôi đã không hiển thị bất kỳ vận tốc nào. Tôi sẽ bỏ qua số không này. Nếu tôi làm điều đó, thì tôi có thể tạo kappa của x một cách đơn giản như một cấp số nhân bị cắt ngắn xung quanh điểm này. Và sau đó tôi có thể sửa một giá trị ngẫu nhiên cho phi, vì tôi không có đủ thông tin. Nếu tôi làm điều đó, thì tôi tạo ra điều chế cục bộ này. Vì vậy, bạn sẽ có thể chơi với điều này trong chiều nay, và chúng tôi sẽ yêu cầu bạn đi từ đây
và sau đó điều chỉnh bằng tay vận tốc khác nhau. Nhưng điều này chỉ có thể mô hình một vòng quay duy nhất vì tôi không có đủ thông tin. Vì vậy, nếu tôi muốn học một cái gì đó phức tạp hơn nhiều, tôi sẽ cần các kỹ thuật hồi quy phi tuyến. Và đối với điều này, tôi cũng sẽ cần quỹ đạo được chứng minh đầy đủ, vẫn cục bộ, nhưng nhiều hơn một điểm. Vì vậy, hãy xem nó hoạt động như thế nào. Đây cũng là một mã mà bạn sẽ có trong chiều nay. Vì vậy, chúng ta bắt đầu từ hệ thống động lực danh nghĩa này, được chứ? Và bây giờ chúng ta cung cấp mẫu quỹ đạo. Có hai trong số đó được vẽ bằng tay, được chứ? Tôi vẽ chúng, và điều này cho một chút ý tưởng về cách tôi muốn hệ thống được định hình cục bộ với điểm dữ liệu huấn luyện của chúng ta. Vì vậy, đây là một tập dữ liệu. Khi tôi vẽ bằng tay, tùy thuộc vào tốc độ tôi vẽ nhanh hay chậm, thì điều này sẽ truyền đạt một số thông tin về vận tốc mà tôi muốn hệ thống có cục bộ. Vì vậy, tôi có thể vẽ nhanh và sau đó tôi sẽ tạo ra vận tốc nhanh hoặc chậm. Bây giờ tôi có một tập hợp quỹ đạo M. Trong trường hợp này, có hai trong số đó. Và đối với mỗi điểm dữ liệu đó, tôi có một cặp. Bây giờ tôi muốn chuyển đổi điều này thành một điều chế. Vậy tôi sẽ làm điều đó như thế nào? Tôi bắt đầu từ công thức chung của mình, M của x nhân với của x. Nhớ lại rằng đây là tham số hóa của chúng ta. Chúng ta nói nó sẽ bao gồm việc chia tỷ lệ và vòng quay. Ở đây chúng ta đang ở trong 2D, vì vậy chúng ta viết vòng quay đơn giản của mình là cosin và dấu trừ, vân vân. Vì vậy, chúng ta có một hệ thống danh nghĩa f của x, và bây giờ chúng ta có hệ thống mà chúng ta mong muốn có. Hệ thống mới này bao gồm điều chế này và f của x, và đây là góc ở giữa. Như bạn thấy, khi tôi viết nó theo cách này, từ bản trình diễn, tôi có thể suy ra góc. Nhưng để làm được điều đó, tôi cần quay lại hệ thống ban đầu của mình. Tôi nói, tôi muốn có một hệ thống V của x là M của x nhân M của x, nhưng tôi chưa biết M của x. Nhưng những gì tôi biết là F của x, nhưng tôi đã quan sát một mẫu của V của x. Vì vậy, tôi có thể tính toán góc giữa hai dòng chảy này. Bây giờ quan sát rằng có nhiều hơn chỉ là góc, có góc và cả tỷ lệ. Nói cách khác, tại mọi điểm dữ liệu đơn lẻ, những gì tôi có thể làm là so sánh bản trình diễn với hệ thống ban đầu của mình và xác định mức độ mà vector đã xoay và mức độ mà vector đã được chia tỷ lệ. Được rồi. Vì vậy, tôi sẽ xác định vector tham số của chúng ta, bao gồm kappa x và phi của x. Trong 2D, được chứ? Một lần nữa, trong 3D, chúng ta sẽ phải tăng cường điều này với tham số xác định góc quay. Vì vậy, tôi có điểm dữ liệu quỹ đạo của mình, và bây giờ tôi muốn xác định cho mọi điểm đơn lẻ trong số chúng, tham số M. Vì vậy, để làm điều đó, như tôi đã nói, từ dữ liệu quỹ đạo này, điều đầu tiên tôi cần làm cho mọi điểm dữ liệu trong số đó là xác định lại vận tốc danh nghĩa và vị trí danh nghĩa, bởi vì tôi cần điều này để so sánh với dữ liệu. Sau đó, từ điều này, tôi có thể tính toán. Đối với mọi điểm dữ liệu đơn lẻ, kappa M, tôi sẽ gọi đây là kappa M. Điều đó có nghĩa là tôi có một cho mọi điểm dữ liệu đơn lẻ. Đó chỉ đơn giản là chuẩn của vận tốc chia cho chuẩn của vận tốc danh nghĩa của tôi trừ đi 1. Vì vậy, sự khác biệt giữa hai. Tại sao trừ 1? Bởi vì trong phương trình của tôi có một cộng kappa. Được rồi, vì vậy đây chỉ đơn giản là chia tỷ lệ. Tôi đang so sánh vận tốc hiện tại mà tôi có với hệ thống danh nghĩa của mình với vận tốc được chứng minh. Và sau đó, đối với góc, tôi chỉ cần tính tích của tích trong giữa quỹ đạo được chứng minh và quỹ đạo hiện tại được chuẩn hóa bởi chuẩn của hai vector này. Điều này sẽ cung cấp cho tôi một tập hợp các tham số định hình tự do đi từ M đến M hoa. Vì vậy, đối với mọi điểm dữ liệu đơn lẻ mà bây giờ tôi có, một tập hợp các tham số cũng như một tập hợp các điểm liên kết với nó. Bây giờ, tôi sẽ làm gì với tham số này? Tôi cần phải học, bởi vì bây giờ tôi có một tập hợp, giống như một vector dài của những
vector dài của những góc ước tính tại mỗi điểm dữ liệu, ước tính sự thay đổi tốc độ tại mỗi. Và tôi cần ước tính điều này như một hàm. Vì vậy, cách tốt nhất là thực hiện điều đó với hồi quy. Nó sẽ là cục bộ. Và vì vậy, chúng ta tính toán điều này với một bộ hồi quy. Bất kỳ đề xuất nào cho một bộ hồi quy trong máy học, tôi có thể sử dụng gì? Bởi vì có một số chiều. Sau đó, trong trường hợp này, bạn sẽ thực hiện VML đi từ vị trí đến dự đoán trực tiếp hai trong số chúng. Có thể, vâng, hoặc SVR, và sau đó bạn sẽ có một cho mỗi. Và thực sự, trên thực tế, bạn hoàn toàn không có ràng buộc. Bạn có thể thực hiện các mạng phi tuyến, bạn có thể sử dụng hoàn toàn bất kỳ bộ hồi quy nào. Và tôi muốn nhấn mạnh điều này ở đây trước đây. Bởi vì trước đây khi chúng ta xem xét SEDS hoặc LPVDS, chúng ta nói rằng chúng ta không thể đi thẳng ra khỏi kỹ thuật máy học đóng hộp, bởi vì chúng không bảo tồn tính ổn định. Nhưng ở đây chúng ta có thể. Tại sao chúng ta có thể? Đơn giản chỉ vì chúng ta sẽ bảo tồn tính ổn định bằng một cái gì đó khác. Chúng ta sẽ bảo tồn tính ổn định đơn giản bằng cách nói rằng điều chế chỉ hoạt động cục bộ. Vì vậy, miễn là cục bộ làm những gì chúng ta muốn, điều đó có nghĩa là nó có tính phi tuyến cao theo cách chúng ta muốn. Và trong trường hợp này, nó cũng là những gì chúng ta đang học là một tập hợp các vòng quay và một tập hợp chia tỷ lệ tốc độ. Vì vậy, nó rất chính xác. Hệ thống không thể trôi dạt vì hồi quy chỉ là cục bộ, và bên ngoài nó quay trở lại động lực ban đầu. Vì vậy tôi có thể sử dụng bất kỳ kỹ thuật máy học nào. Bây giờ, một khi tôi đã học và chúng ta sẽ xem chúng ta có thể học nó như thế nào. Những gì tôi có thể làm khi chạy là tôi cung cấp một đầu vào kiểm tra. Tôi có thể truy xuất bây giờ tham số điều chế cục bộ một khi tôi đã học. Và một khi tôi có điều này, thì tôi có thể đưa điều này vào cả động lực ban đầu và điều chế của mình. Tôi luôn cần cả hai. Vì vậy tôi phải giữ trong bộ nhớ động lực ban đầu của mình và sau đó sử dụng điều chế. Và sau đó xây dựng động lực được định hình lại cho phép nhân và gửi nó đến robot của tôi. Vì vậy, như tôi đã nói trước đây, điều đầu tiên bạn sẽ cần làm là thực hiện tính toán này. Chúng tôi sẽ cung cấp nó cho bạn trong mã MATLAB. Vì vậy, bạn không phải lo lắng quá nhiều về điều đó. Trong buổi thực hành trong 2 tuần nữa, bạn có thể phải chơi một chút với điều này. Vì vậy, bạn có thể muốn xem mã giả này. Đây là cách chuyển đổi dữ liệu. Nhưng tôi chỉ lặp lại ở đây những gì chúng ta đã thấy trước đây. Vì vậy, bạn có được điều này. Bạn phải tính toán vận tốc danh nghĩa và vị trí danh nghĩa. Sau đó, bạn tính toán vector vòng quay của bạn cho mọi điểm dữ liệu đơn lẻ. Bạn tính toán góc, tính toán tỷ lệ, và sau đó bạn hoàn tất với dữ liệu của mình. Bây giờ bạn phải đưa điều này vào một vấn đề học tập. Vì vậy, đối với điều này, chúng ta sử dụng hồi quy quá trình Gaussian, mà tôi tin rằng không ai trong số các bạn quen thuộc. Tôi muốn có một cảm giác về số lượng người biết VPR như một kỹ thuật hồi quy. Vì vậy, lý do tại sao chúng ta sử dụng VPR trong ví dụ cụ thể này là hai lý do cho điều này. Một là nó rất chính xác. Đó là kỹ thuật chính xác nhất bạn có thể có, bởi vì về cơ bản nó thực sự giữ trong bộ nhớ mọi điểm dữ liệu đơn lẻ. Vì vậy, không giống như hồi quy vector hỗ trợ hoặc VMR, loại bỏ các điểm dữ liệu, VPR sẽ giữ tất cả chúng. Đó là một nhược điểm theo nghĩa là thông thường sau đó nó rất nặng nếu bạn đã tạo điểm dữ liệu. Nhưng bởi vì chúng ta chỉ học từ dữ liệu cục bộ và dữ liệu thưa thớt, thì nó rất phù hợp. Vì vậy, chúng ta muốn chính xác. Vì vậy, chúng ta thích giữ tất cả các điểm dữ liệu, nhưng rất chính xác bởi vì chúng ta muốn thực sự nắm bắt sự điều chế cục bộ. Hoàn hảo, không có một sự gần đúng. Và với VMR, chúng ta có thể không thể nắm bắt điều này tốt. Vì vậy, đây là lý do cho VPR. Và lý do thứ hai là VPR là một kỹ thuật Bayesian. Vì vậy, nó cũng cung cấp cho bạn một khái niệm về sự không chắc chắn, và điều này có thể được sử dụng để xác định khu vực áp dụng sự điều chế. Vì vậy, tôi sẽ cung cấp cho bạn một chút ý tưởng về những gì VPR làm, nhưng tôi sẽ không đi vào chi tiết. Nếu bạn quan tâm, có một video mô tả toàn bộ hồi quy quá trình Gaussian trong lớp học máy học nâng cao, và tôi sẽ cung cấp cho bạn một liên kết đến điều đó trên bộ phim.
Vì vậy, hãy quay lại điều chế của chúng ta. Nó được tham số hóa bởi góc phi này, vector, vòng quay nếu bạn ở trong 3D và kappa. Và vì vậy, bây giờ chúng ta phải ước tính điều này. Về cơ bản, chúng ta phải ước tính trước một hàm vô hướng. Vì vậy, DPL rất giống trong công thức của nó với hồi quy vector hỗ trợ. Vì vậy, nó có thể dự đoán rất tốt một hàm vô hướng. Ngay cả đối với đầu vào đa chiều, nó sẽ dự đoán một đầu ra vô hướng. Vì vậy, ở đây chúng ta chỉ tính toán một hàm vô hướng, thay đổi trong không gian, và hàm vô hướng sẽ xác định chính xác tốc độ cho hệ thống của chúng ta. Đối với góc, ở đó một lần nữa, nó chỉ là một vô hướng, vì vậy chúng ta học DPL để ước tính góc phụ thuộc trạng thái. Hàm vô hướng. Và nếu chúng ta phải ước tính vector, chúng ở đó, chúng ta cũng có thể làm điều đó, nhưng chúng ta phải làm điều đó cho mọi chiều của vector. Nhân tiện, nếu bạn sử dụng hồi quy hỗn hợp Gaussian, điều đó có thể thú vị theo nghĩa là bạn sẽ học được mối tương quan trên dữ liệu, nhưng không rõ ràng lắm rằng chúng ta có thể muốn tìm hiểu mối quan hệ giữa góc và tốc độ. Nhưng đôi khi bạn có thể muốn làm điều đó. Và ở đây, chúng ta phải thừa nhận rằng khi chúng ta học với 2DP riêng biệt, chúng ta mất mối quan hệ ngầm này. Và bạn có thể tưởng tượng khi bạn quay siêu nhanh, thì bạn có thể muốn giảm tốc khi bạn bắt đầu quay. Và vì vậy, nếu bạn có thể đóng gói mối tương quan này, điều đó sẽ rất thú vị. Điều này chưa được thực hiện ở đây, nhưng điều đó không có nghĩa là bạn không thể thực hiện. Bởi vì cách chúng ta đã thể hiện sự điều chế là rất chung chung, nên bạn thực sự không thể áp dụng bất kỳ kỹ thuật máy học nào. TPR là một ví dụ trong số rất nhiều. Vì vậy, bạn sẽ được tự do nếu bạn muốn sử dụng một cái gì đó khác. Được rồi, vì vậy bây giờ chúng ta đã xác định sự điều chế của mình. Chúng ta đã xác định một cách mà chúng ta có thể học điều này. Và tôi muốn cung cấp cho bạn một chút gợi ý về những gì DPL bao gồm như một kỹ thuật. Và với tư cách là những người cần sử dụng máy học, bạn cũng cần nhận thức được cách đặt siêu tham số. Bạn cũng sẽ chơi với điều này vào chiều nay và trong buổi thực hành. Vì vậy, nếu tôi chỉ xem xét các tập dữ liệu, tôi sẽ cung cấp cho bạn một minh họa về những gì DPL là. Vì vậy, trước tiên hãy xem xét phương trình của DPL. DPL có thể được viết như thế này một khi nó đã học được mô hình. Nó đang thực hiện một dự đoán bao gồm một tổ hợp tuyến tính trên K. Nó là một hàm. Nó là một hạt nhân được áp dụng trên các điểm dữ liệu. Tất cả các điểm dữ liệu. Bây giờ, KXX viết hoa là ma trận gram. Đối với những bạn không quen thuộc với điều này, chỉ để có được cảm giác về số lượng người không quen thuộc với máy học. Bạn có bất kỳ không? Không. Vì vậy, tôi cho rằng ma trận gram, bạn có nhớ nó là gì không? Ma trận, đó là nếu tôi có M điểm dữ liệu, nó sẽ là M ngang M. Tôi có nên viết nó cho ai đó không? Và tất cả các phần tử là hạt nhân được áp dụng trên tất cả chúng. Ai cần tôi xem xét lại điều đó? Ai không? Không, bạn ổn, được chứ? Vì vậy, chúng ta có ma trận gram cộng với bây giờ một siêu tham số của sigma n đến bình phương nhân với y. Ma trận đơn vị nhân với một vector dài x.1 đến x.n. Ma trận này đầy. Và nó không bao giờ biến mất. Vì vậy nếu bạn nhớ lại sự xâm lược vector hỗ trợ một sức mạnh của SVL có. Ma trận nền, được rồi, tốt. Hãy đi nhanh chóng. Vì vậy, có lẽ tôi sẽ tạm dừng ghi âm ngay bây giờ. Hãy để tôi không muốn tạo ra một chia sẻ. Tôi muốn tạo ra một bản ghi nhớ. Tôi làm điều đó như thế nào? Ok, vậy trở lại với bạn. Bởi vì tôi đã không nhớ lại, tôi sẽ chỉ quay lại rất nhanh. Được rồi, vì vậy những gì chúng ta đã nói là DP hội tụ về không. Điều này tốt bởi vì nếu chúng ta quay lại các ràng buộc của mình, chúng ta muốn chúng hoạt động cục bộ. Vì vậy,
Theo mặc định, với DP cách xa dữ liệu hội tụ về 0, thì kappa sẽ hội tụ về 0, phi sẽ hội tụ về 0, và điều này sẽ hội tụ về đồng nhất. Điều đó rất tuyệt. Thủ thuật nhỏ duy nhất là khó xác định xem hàm DPR có biến mất chính xác hay không, và rất khó bởi vì nó phụ thuộc vào xem những gì xảy ra ở đây. Nó phụ thuộc vào chiều rộng hạt nhân hoặc tham số tỷ lệ chiều dài tạo ra vết lồi nhỏ đó. Và nó cũng sẽ phụ thuộc, nó chủ yếu phụ thuộc vào điều này và cả độ chặt của chân trên dữ liệu. Vì vậy, điều này, thực sự tại thời điểm đào tạo, khi bạn đào tạo, cách duy nhất để bạn có thể buộc hệ thống về 0 rất nhanh là bằng cách làm cho hạt nhân, các tham số tỷ lệ chiều dài siêu nhỏ, hạt nhân siêu nhỏ. Được rồi, đó có thể là một cách, nhưng bạn đã thấy rằng khi bạn làm điều đó, sự nguy hiểm là bạn. Nếu tôi quay lại slide trước đó, nếu bạn làm cho nó rất nhỏ, quá nhỏ, thì thực tế sự phù hợp của bạn sẽ không tốt lắm. Và đây là bài thuyết trình của chúng tôi ngày hôm nay. Nhưng hãy tưởng tượng cho vận tốc của bạn. Điều đó có nghĩa là bạn tăng tốc, bạn giảm tốc, bạn tăng tốc, bạn giảm tốc. Thật khủng khiếp. Vì vậy, bởi vì bạn đang thiếu các điểm dữ liệu, điều này thường có thể xảy ra nếu bạn vẽ hoặc hiển thị bản trình diễn. Bạn đi hơi nhanh, có thể bạn không lấy mẫu đủ tốt, bạn có dữ liệu bị thiếu, và sau đó bạn đại diện cho chúng. Bạn đại diện cho điểm hệ thống. Vì vậy, làm cho sự phù hợp này rất chặt có lẽ không phải là một ý kiến hay. Vì vậy, có một cách đơn giản hơn khác để làm điều đó sẽ là cắt ngắn hệ thống. Vì vậy, nếu tôi quay lại phương trình DPR mà chúng ta thấy ở đây, được chứ? Với ma trận lớn, được biết là bằng 0, tôi thực sự có thể viết lại phương trình này. Vì vậy, những gì tôi làm là tôi lấy ma trận này ở đây, ma trận gram cộng với sigma bình phương. Thời gian nhiễu của chúng ta là số nhận dạng. Và tôi thấy rằng ở đây, và bây giờ tôi viết kx hoa x sao. Đó là một cách viết điển hình trong tài liệu. Đây là một sự nối tiếp giữa vector vận tốc này và phép nhân với hạt nhân được áp dụng trên một điểm truy vấn. Đây là alpha. Vì vậy, đối với một điểm truy vấn được tính toán trên x sao, và những gì tôi có thể làm là bây giờ tôi có thể lý luận về giá trị alpha này, và tôi có thể cắt ngắn nó một cách rõ ràng. Tôi có thể quyết định rằng nó biến mất sớm hơn so với thực tế, chẳng hạn. Và đây là một phương trình có thể mà tôi có thể thấy, và tôi có thể quyết định làm điều đó như một hàm của khả năng xảy ra của mô hình. Sau đó, bạn có rất nhiều cách khác nhau, bạn có thể làm điều đó. Nhưng bạn có nghĩa vụ phải thực hiện việc cắt ngắn này để có một ước tính rõ ràng về nơi sự điều chế của bạn dừng. Mặt khác, bạn nói, tốt, sự điều chế dừng lại, biến mất ở đâu đó, có. Nhưng bạn không biết chắc chắn liệu nó sẽ biến mất, liệu nó có biến mất tại điểm hút hay không. Bạn có thể kiểm tra điều đó. Bạn có thể lấy điểm hút của bạn và xác minh rằng LBF của bạn, GPR của bạn biến mất tại điểm này. Về mặt số học, nó sẽ. Nhưng về mặt toán học, nó sẽ không. Vì vậy, nếu chúng ta không làm điều đó về mặt toán học, thì chúng ta không thể chứng minh rằng hệ thống của chúng ta vẫn ổn định. Vì vậy, chúng ta phải cắt ngắn nó ở đâu đó. Đây là một tùy chọn để cắt ngắn nó. Được rồi, vì vậy bây giờ chúng ta có động lực định hình lại của chúng ta. Chúng ta đã hiểu cách chúng ta có thể học điều này như một hàm tham số hóa, hoặc học cả tham số hóa của vận tốc và góc, và cách chúng ta cũng có thể cắt ngắn nó để chúng ta xác định rõ ràng một vùng hoạt động. Và sự biểu diễn này ở đây, vùng màu cam mà chúng ta vẽ, điều này là để bạn hiểu nơi chúng ta cắt ngắn. Vì vậy, có mục đích trên mô phỏng MATLAB này, bạn sẽ có thể xác định việc cắt ngắn, và cũng tự mình chơi với tham số này cho việc cắt ngắn, và xem cách bạn có thể lan rộng hoặc không kích hoạt, và hiệu ứng mà chúng ta có thể có đối với động lực. Bây giờ, chỉ để bạn không có ấn tượng rằng bạn chỉ phải tạo ra một sự điều chế cục bộ trong một vùng không gian. Vì vậy, ở đây tôi đã vẽ một số động lực phi tuyến tính, tùy ý, bao quanh điểm hút ban đầu của tôi. Và sau đó tôi có thể học hỏi từ điều này, và điều này mang lại cho tôi một luồng rất đẹp, như bạn có thể thấy ở đây. Đó là điều tôi thích, và bạn có thể thấy bạn có bao nhiêu sức mạnh để thực sự định hình cục bộ các phi tuyến tính. Trong trường hợp này, đây không phải là một chu trình giới hạn,
nhưng nó tạo ra tính phi tuyến đẹp mắt xung quanh với luồng giữ lại một số tính phi tuyến này và vẫn hội tụ về điểm hút. Khi nào thì hữu ích khi có khả năng học hỏi cục bộ như vậy? Như tôi đã nói, thường là vì có một số vùng nơi bạn muốn thay đổi tính thông thường. Cũng có thể là bạn không hài lòng, chẳng hạn, với những gì đã học được với một kỹ thuật mà bạn đã sử dụng trước đây. Đây là một ví dụ về việc học quỹ đạo phức tạp này mà chúng ta đã thấy khi chúng ta đề cập đến SEDS. Vì vậy, chúng ta thấy một hình chữ S và một hình chữ VF. Và sự phù hợp được thực hiện bởi CDS. Và như tôi đã đề cập, đôi khi sự phù hợp không tốt lắm. Chúng ta đã hiểu tại sao. Đó là bởi vì hàm quá bảo thủ. Vì vậy, bạn có thể không quá vui nếu bạn thấy ở trên cùng bên trái. Chẳng hạn, đây là dữ liệu được trình bày bằng màu đỏ, và đây là các ước tính bằng màu đen. Và vì vậy chúng ta không ở trong màu xanh lam. Chúng ta không quá hài lòng với điều này. Vì vậy, những gì chúng ta có thể làm là thêm nhiều dữ liệu hơn, hoặc chúng ta cũng có thể thay đổi quỹ đạo ban đầu. Chúng ta không quá hài lòng với những gì chúng ta đã vẽ ngay từ đầu, và sau đó chúng ta vẽ một cái mới. Điều đó khá tiện dụng, bởi vì khi bạn huấn luyện một robot, bạn có một hoặc hai cơ hội, và không phải lúc nào cũng thoải mái. Nếu bạn nhớ bài thuyết trình của Ahelia, bạn đã thấy đôi khi rất khó để di chuyển robot, hoặc bạn tự dừng lại ở giữa đường, và sau đó bạn tiếp tục hiển thị. Và nếu bạn cho robot xem một chuyển động, và bạn dừng lại, và sau đó bạn bắt đầu lại, bạn cho thấy điều gì? Bạn cho thấy một vận tốc dừng lại. Bạn đang cho thấy một điểm cố định. Không tốt khi bạn muốn tìm hiểu một hệ thống không có điểm cố định nào ngoài điểm hút. Vì vậy, bạn có thể sửa điều đó, và bạn có thể sửa điều đó, chẳng hạn, trực tiếp bằng một ứng dụng, và vẽ lại ở đó, hoặc đơn giản là để robot tái tạo một quỹ đạo, dừng nó, và sau đó hiển thị ở giai đoạn đó, và sau đó chỉ hiển thị khu vực nơi bản trình diễn không chính xác để thêm bản trình diễn mới, và do đó sửa nó. Dưới đây là một vài ví dụ về những gì người ta có thể làm với điều này. Người ta cũng có thể học nó trong 3D. Trên thực tế, điều này áp dụng trong bất kỳ kích thước nào. Vì vậy, nếu bạn có thể chứng minh mọi thứ ở chiều cao hơn 3, thì bạn có thể làm điều đó. Đó là trường hợp nếu bạn học, chẳng hạn, trong không gian khớp, khi bạn học một quỹ đạo trong các khớp của robot. Và trong trường hợp này, tất nhiên, bạn có ít nhất 6D hoặc 7 bậc tự do. Bất kỳ điểm nào bạn sẽ trình bày cục bộ đều có thể được học bằng quá trình Gaussian. Vì vậy, đây là một hình minh họa cho thấy dữ liệu đào tạo và quy trình Gaussian đã được học. Và trong màu xám, bạn có vùng ảnh hưởng của quy trình Gaussian mà bạn có thể phong bì này, bạn cũng có thể biểu diễn nó trong 3D. Khái niệm về khả năng xảy ra này được đưa ra bởi khái niệm về nhiễu này cộng với khả năng xảy ra của VP mà tôi đã trình bày trước đây, nhưng nó cũng áp dụng trong 3D, và tất nhiên nó áp dụng trong không gian vận tốc, nhưng rất khó để biểu diễn và trong các vòng quay. Vì vậy, chúng ta vẽ cho mục đích hình dung, chúng ta vẽ chúng trong X, Y, Z. Đây là một ví dụ mà bạn cũng có trong cuốn sách về ứng dụng của điều này để điều khiển một robot. Vì vậy, các robot ở đây được giao nhiệm vụ đặt những chiếc đĩa này vào bên trong một giá đỡ. Và giả sử nó bắt đầu với động lực ban đầu như thế này. Vì vậy, đây là điểm kết thúc. Và điều này không lý tưởng. Vì vậy, bạn muốn nó thực sự đi ngang vì nó mượt mà hơn một chút. Vì vậy, bạn hiển thị một sửa đổi thứ hai, một sửa đổi thứ ba. Và đây là dữ liệu đã được thu thập. Vì vậy, động lực ban đầu, dữ liệu đã chuyển đổi mới. Và sau đó, bây giờ bạn có thể ước tính rằng bạn có cả hai động lực ban đầu này. Nhưng bây giờ bạn có cục bộ một động lực được điều chỉnh cho phép bạn cũng có được hình dạng phù hợp. Động lực được định hình lại. Vì vậy, đó là sự kết hợp giữa dữ liệu đó và động lực được định hình lại. Chúng ta có câu hỏi nào cho phần này không? Tôi muốn chuyển sang phần thứ 3 của bài giảng, đó là một phần mở rộng. Không có câu hỏi. Được rồi. Vì vậy, phần cuối cùng về cơ bản sẽ là một phần mở rộng từ những gì chúng ta đã thấy trước đây. Chúng ta đã thấy ở đây rằng chúng ta có thể điều chỉnh, nhưng chúng ta hiển thị dữ liệu, và chúng ta điều chỉnh cục bộ, nhưng sau đó nó được thực hiện một lần cho tất cả. Điều đó có nghĩa là chúng ta đã học được sự điều chỉnh này, chúng ta có một giải pháp dạng đóng. Bây giờ chúng ta xem cách chúng ta có thể học một sự điều chỉnh bên ngoài. Bằng bên ngoài,
Điều đó có nghĩa là bây giờ sự điều chỉnh này, chúng ta sẽ có thể kích hoạt nó theo ý muốn, tùy thuộc vào một tham số bên ngoài. Có thể là tôi, người dùng, Ed nói, ồ, tôi muốn điều chỉnh hệ thống hoặc tôi muốn dừng điều chế. Tôi sẽ cho bạn xem hai ví dụ khi điều này hữu ích. Vì vậy, về mặt toán học, chúng ta quay lại hệ thống của mình. Vì vậy, chúng ta có hệ thống này, x chấm, hiện bao gồm sự điều chế này, m của x nhân với f của x. Để có thêm một chút linh hoạt, tôi sẽ làm cho hệ thống bây giờ phụ thuộc vào một cái gì đó khác. Đó là những gì tôi gọi là một tín hiệu bên ngoài. Vì vậy, tín hiệu bên ngoài này, đầu vào bên ngoài này, tôi sẽ gọi nó là S, nó thuộc về LM. M là một chiều khác với chiều ban đầu của hệ thống của chúng ta. Nó có thể là bất cứ điều gì. Nó có thể là một đầu vào cảm biến. Chúng ta sẽ xem một vài ví dụ. Bây giờ, để điều này ảnh hưởng đến sự điều chế của tôi, nó trở thành một tham số của M, không phải là một tham số của F. F vẫn là hệ thống danh nghĩa của tôi. Nó vẫn là động lực danh nghĩa của tôi. Khi không ai chạm vào tôi, đây là cách robot của tôi di chuyển. Nhưng bây giờ tôi điều chỉnh cả cục bộ như một hàm của X, mà còn là một hàm của một đầu ra bên ngoài. Tôi muốn các hàm phức tạp này vẫn giữ được điều kiện ổn định mà chúng ta đã có thể giữ trước đây. Đó là nó hoạt động cục bộ. Nó có thứ hạng đầy đủ. Thứ hạng đầy đủ không tạo ra bất kỳ điểm cố định nào khác, và nó ổn định tại điểm hút, không ổn định tiệm cận, ổn định cục bộ. Vậy chúng ta nên thiết kế M của X và S như thế nào để giữ lại các thuộc tính này của hệ thống danh nghĩa? Chúng ta phải quay lại cách chúng ta thể hiện hàm điều chế của mình và suy nghĩ, chúng ta có phải thay đổi bất cứ điều gì không? Vì vậy, chúng ta đã nói sự điều chế kết hợp hàm kappa này là sự điều chế của tốc độ và vòng quay. Và vì tôi muốn điều này phụ thuộc vào đầu vào X-line, tôi có thể chỉ cần nói rằng kappa cũng phụ thuộc vào đầu vào TSI và L cũng vậy. Vì vậy không có lý do gì mà tôi không nên làm cho cả vòng quay và tốc độ đều phụ thuộc. Vì vậy, bây giờ tôi phải tham số hóa điều này. Tôi có thể tham số hóa điều này và tôi sẽ viết nó theo cách này. Bây giờ tôi sẽ tách hệ thống và nói, được rồi, tham số hóa của tôi về sự phụ thuộc vào đầu vào S và vào trạng thái. Tôi cần bằng cách nào đó tách hai cái này ra. Vì vậy, tôi sẽ tách chúng theo cách này. Tôi sẽ nói tôi có một hàm EHS của S. Đây là sự điều chế của tôi, có tính nhân, và áp dụng ngay bây giờ trên các tham số đó. Các tham số này phụ thuộc vào trạng thái. Đây là tỷ lệ tốc độ, và cái còn lại là các tham số vòng quay. Tôi thiết kế một hàm góc phụ thuộc vào trạng thái như chúng ta đã thấy trước đây, mà chúng ta đã thấy rằng có thể thúc đẩy một góc cố định. Vì vậy khi tôi viết biểu thức này, nó sẽ kiểm tra x nhân 5 xem bạn nhận ra nó rất giống với biểu thức đầu tiên mà tôi đã cho bạn thấy về hàm giảm tiềm năng này nhân với góc. Một cách đơn giản để biểu diễn hàm này, tôi chưa nói bất cứ điều gì về HS của S, nhưng một điều tôi có thể nói là tôi muốn nó bị giới. Và cách tốt nhất để giới hạn nó là chỉ cần giới hạn nó giữa 0 và 1. Bằng cách này, tôi thực sự có thể xác định khi nào nó hoạt động, nó là 1 và không hoạt động là 0. Vì vậy, tôi sẽ làm điều đó. Và HX, điều này xác định tính phi tuyến, như tôi đã nói trước đây. Vì vậy, tôi sẽ cho bạn xem một ví dụ về sự điều chế như vậy. Vì vậy, chúng ta có một hệ thống với một máy kéo ở trung tâm. Và quan sát trước tiên rằng, tôi không biết liệu nó có hiển thị tốt hay không. Có một thang đổ xám. Bạn thấy đấy, trên màn hình của tôi, nó hiển thị rất tốt. Trên zoom cũng vậy, tôi đoán vậy, nhưng không dành cho bạn. Vì vậy, có một vòng tròn ở đây có màu xám. Bạn thấy đấy. Được rồi, đó là khu vực kích hoạt. Vì vậy, tương tự như vậy, nó bị giới hạn. Vì vậy, đây là vùng kích hoạt của X, ở đây là một cái đơn giản. Vì vậy, chỉ để tuân theo đề xuất hướng dẫn, vì vậy chúng ta bắt đầu với một hệ thống danh nghĩa. Chúng ta có một vòng quay chỉ cục bộ, và sau đó chúng ta đi thẳng đến mục tiêu. Nhưng bây giờ chúng ta cũng có thể kích hoạt đầu vào S theo thời gian, và chúng ta có thể làm cho nó bằng 0, và sau đó di chuyển dần dần, nhưng khá nhanh, và sau đó chuyển sang 1. Vì vậy, nó vẫn là một hàm liên tục. Và bạn thấy ở đây rằng, khi tôi, chẳng hạn, tôi kích hoạt các đầu vào của mình S là, khi S thấp hơn 0, thì hàm của tôi là 1. Và sau đó, khi S lớn hơn 0, hoặc lớn hơn 1, xin lỗi, thì nó sẽ là 0. Và sau đó, nó là một hàm trơn tru ở giữa. Vì vậy, nó cung cấp cho bạn một cái gì đó như thế này.
cách đơn giản để tham số hóa S. Ở đây tôi có thể sử dụng S để dừng, và sau đó tôi giải phóng S, và sau đó tôi kích hoạt lại. Vì vậy, tôi sẽ cho bạn xem hai ví dụ về robot ứng dụng của điều này. Vì vậy, hãy tưởng tượng rằng tôi có một robot có động lực ban đầu. Tôi muốn di chuyển đến đó và tiếp tục đến đối tượng này. Tôi có thể học một tham số hóa của sự điều chế, sao cho động lực được điều chỉnh mới được xoay nhẹ hơn. Tại sao nó hữu ích? Điển hình là tôi có thể muốn xoay và sau đó lên trên đối tượng. Vì vậy tôi có thể học như chúng ta đã thấy trước đây trên phi của x và kappa của x, và ở đây là vector vòng quay. Tôi buộc phải có một vector vòng quay vì tôi đang ở trong 3D. Nhưng điều chúng ta sẽ quan tâm bây giờ là học hàm kích hoạt. Như tôi đã nói, hiện tại, tất cả những gì chúng ta muốn cho hàm kích hoạt của chúng ta là bị giới hạn giữa so on. Nhưng chúng ta có quyền tự do học hỏi. Vì vậy, nó sẽ là một hàm trông hơi giống thế này. Và khi S thay đổi, nó chuyển từ nó ngược lại. Vì vậy, S càng lớn thì H càng nhỏ, và S càng nhỏ thì H càng lớn. Và tôi có thể học điều này như một ví dụ mà nó được biết từ dữ liệu với VP một lần nữa. Vậy S này có thể là gì trong ví dụ cụ thể này? Rất tiếc. Những gì chúng tôi muốn làm là chúng tôi muốn một robot sẽ bị mù, nếu bạn muốn, và sẽ đi. Và ngay khi nó chạm vào một cái gì đó, thì nó bắt đầu ước tính, định vị đối tượng. Vì vậy, tôi sẽ cho bạn thấy điều đó mang lại cho bạn điều gì khi bạn là con người. Hãy tưởng tượng bạn chỉ đang tìm kiếm thứ gì đó trong bóng tối. Bạn chạm vào đối tượng. Khi bạn chạm vào nó, bạn bắt đầu định vị nó ở đâu. Và ngay khi bạn định vị được nó, thì bạn định hướng để nắm bắt nó. Đó là mục. Và chúng tôi đã nói, được rồi, chúng tôi có thể sử dụng sự điều chế này. Vậy chúng ta có thể làm điều này như thế nào? Đầu tiên, chúng ta đi với khái niệm về sự điều chế này. Vì vậy, nếu chúng ta đã học một hàm, và điều này được đưa ra, vì vậy nó đã được quy định, chỉ cho thấy một vài điểm dữ liệu. Chúng ta đã làm theo cách này, một vài điểm dữ liệu, và sau đó đi đến đây, thì đây là phương sai sẽ được học bởi DP. Nó không đổi ở mọi nơi, và nó học những gì chúng ta muốn, đó là nó đi từ nhỏ đến lớn với một số mối quan hệ. Đối với ví dụ cụ thể này, đầu vào là một khái niệm về vị trí, về mức độ chúng ta tin rằng chúng ta biết đối tượng ở đâu. Tôi không biết bạn quen thuộc với các bộ lọc hạt đến mức nào. Bạn đã thấy điều này trong lớp robot của bạn chưa? Tôi nghĩ bạn đã thấy điều này rồi, phải không? Vì vậy, hãy nhớ, bạn tạo ra một vài hạt. Và vì vậy, mỗi hạt này, vì vậy hạt mà tôi đại diện ở đây, chúng là một ước tính về vị trí của đối tượng. Và tôi không biết. Vì vậy, tôi chỉ tạo trong biểu diễn của mình về vị trí của đối tượng và hướng những hạt này. Vì vậy, bạn thấy rằng tôi có cả ước tính về vị trí, vì vậy những hạt khác nhau này và về hướng trong khuôn khổ này. Sự lan truyền của hạt khi khởi tạo. Và bây giờ đây là một ví dụ. Ngay khi robot bắt đầu chạm vào, mô phỏng, ngay khi nó chạm vào, bạn thấy điều gì xảy ra với hạt? Hạt ngay lập tức tập hợp lại, và bạn càng chạm nhiều thì chúng càng tập hợp lại. Chúng bắt đầu định vị trên đối tượng, và bạn thấy rằng khung tham chiếu giữa khung được ước tính và khung thực bắt đầu đồng liên kết. Và một khi chúng hoàn toàn đồng liên kết, thì tôi đã sẵn sàng để nắm bắt đối tượng. Vì vậy, đây là một ví dụ khác. Bạn thấy rất nhanh chóng rằng, ngay khi bạn chạm vào, hạt sẽ biến mất bên ngoài đối tượng. Chúng tập hợp lại dưới bàn tay, và sau đó bạn có thể sử dụng nó. Vì vậy, tôi chỉ phát lại điều đó. Chúng ta bắt đầu với việc ngẫu nhiên hóa một hạt. Bất kỳ tiếp xúc nào được mô phỏng trên robot sẽ cho phép các hạt quyết định chúng ở trên đối tượng hay không. Vì vậy, sau đó, chúng tôi cũng sử dụng một thứ khác, đó là thông thường của tiếp xúc với bề mặt để xác định khả năng các hạt bên ngoài ở trong các đối tượng, tất cả những người bên ngoài di chuyển. Và sau đó, khi chúng ta di chuyển, chúng ta thực hiện ngày càng nhiều chạm, và chúng ta thấy rằng chúng ta từ từ ước tính chính xác hướng của đối tượng. Vì vậy, trong trường hợp này, đầu vào bên ngoài mà chúng ta nhận được đến từ một cơ chế khác của robot, đó là ước tính về vị trí của một đối tượng. Vì vậy, bạn thấy nó đã quay trở lại. Đó là một điều gì đó khá phức tạp. Và khả năng tôi ở gần và định hướng lại để biết đối tượng được định hướng ở đâu. Và sử dụng điều này để kích hoạt chuyển động của robot để nhặt đối tượng cao như thế nào. Tôi sẽ cho bạn xem một ví dụ khác. Đó là một ứng dụng để tránh chướng ngại vật.
Vì vậy, những gì chúng ta muốn bây giờ là điều chỉnh điều này khi phát hiện va chạm. Vì vậy, một lần nữa, một cơ chế khác trên robot, một cái gì đó phát hiện va chạm. Và ngay khi bạn phát hiện va chạm, bạn muốn robot hoạt động và áp dụng sự điều chế. Vì vậy, bạn muốn robot di chuyển theo đường thẳng theo mặc định, nhưng ngay khi có tác động, thì di chuyển theo cách để tránh chướng ngại vật. Vì vậy, bạn cần làm hai việc. Một là học điều chế để điều chỉnh quỹ đạo. Và thứ hai là học một sự điều chế phụ thuộc vào trạng thái. Vì vậy phụ thuộc vào va chạm để học va chạm. Vì vậy ý tưởng là chúng ta có một động lực ban đầu, đơn giản nhất, một lần nữa, hệ thống động lực tuyến tính. Và mỗi lần nó chạm vào một cái gì đó, thì bạn muốn nó được điều chỉnh. Vì vậy, nguyên tắc tương tự như những gì tôi đã cho thấy ngay trước đó. Chúng ta có một động lực ban đầu trông như thế này, và sau đó một động lực được điều chế, trông như đi ngược lại. Vì vậy, bây giờ đó là một cái nhìn từ trên xuống. Vì vậy, động lực ban đầu của tôi là di chuyển, giống như thế này để di chuyển lên và sau đó thẳng. Chà, nó không phải là lên, nó thực sự là sang trái và sau đó thẳng, và sau đó quay lại bên phải. Và sau đó, chẳng hạn, động lực được điều chế có thể ở phía bên kia. Chúng tôi muốn điều chỉnh điều này với tín hiệu bên ngoài, và tín hiệu bên ngoài này sẽ phụ thuộc vào sự điều chế trên tiếp xúc. Vì vậy, trái ngược với việc thực hiện nó là không một, trong đó không có tiếp xúc. Một khi có tiếp xúc, điều đó có nghĩa là tôi sẽ đi từ bên trái đến tránh bởi bên phải. Ngay sau khi có một tiếp xúc quá mạnh, những gì chúng ta thích là điều chỉnh nó một cách liên tục. Và vì vậy, chúng ta có thể sử dụng một cách điều chế nó, phụ thuộc vào góc của vụ va chạm. Vì vậy, hãy tưởng tượng bây giờ sự điều chế của bạn là hàm này h của x, nó thay đổi giữa 0 và 1. Và khi nó ở mức tối đa, thì bạn sẽ đi theo cách này. Khi nó tăng lên, bạn thấy rằng bạn làm phẳng nó hoàn toàn thẳng khi bạn ở giữa, và sau đó bạn lùi lại, đi xuống và sau đó hoàn toàn ngược lại. Vì vậy, đó là một cách đơn giản để sử dụng hàm điều chế này, vẫn là một hàm tỷ lệ, và tùy thuộc vào mức độ hoạt động của nó, thì bạn sẽ thay đổi sự điều chế từ một lần vượt qua sang lần khác một cách liên tục. Và nếu điều này tỷ lệ với góc của vụ va chạm cuối cùng, thì điều đó sẽ cho phép bạn căn chỉnh với góc của vụ va chạm, để tránh trong đúng chiều. Vậy chúng ta có thể học điều này như thế nào? Chà, bạn phải học từ dữ liệu. Và những gì bạn cần học là khái niệm về mối quan hệ giữa hàm h này và góc của tiếp xúc này. Và chúng tôi cũng muốn làm cho nó phụ thuộc vào thời gian của lần tiếp xúc cuối cùng, bởi vì tại một thời điểm nào đó, bạn muốn điều này biến mất. Vì vậy, bạn không muốn hàm kích hoạt này ở đó quá lâu. Nhưng phải mất bao lâu trước khi nó biến mất? Nó sẽ xoay bao nhiêu? Bởi vì tùy thuộc vào góc, điều này đôi khi khó sửa bằng tay. Vì vậy, bạn cũng có thể chứng minh nó. Vì vậy, trong trường hợp này, nó đã được chứng minh. Tôi sẽ trước tiên cung cấp cho bạn một hình minh họa với một hình minh họa trực quan ở đây. Vì vậy, bạn thấy, đây sẽ là một ví dụ điển hình về cách tránh với góc của lần tiếp xúc cuối cùng, không đổi thành tiếp xúc. Nó luôn luôn là cùng một góc di chuyển xung quanh khu vực này. Và bạn thấy thời gian kể từ lần tiếp xúc cuối cùng biến mất. Và điều đó cung cấp cho bạn một ý tưởng về độ dài của chướng ngại vật. Đó là một góc tiếp xúc khác. Và độ dài tùy thuộc vào nơi bạn thực hiện tiếp xúc đầu tiên, và thời gian kể từ khi tiếp xúc đó có thể thay đổi. Nó cũng phụ thuộc vào tốc độ bạn đang di chuyển. Vậy chúng ta có thể dạy điều đó như thế nào? Chà, chúng ta có thể dạy điều này một cách điển hình bằng cách trình diễn. Vì vậy, điều này là bằng cách di chuyển các robot, như bạn nói, một cách thụ động. Hy vọng rằng, trong buổi thực hành cuối cùng, khi bạn đến phòng thí nghiệm, bạn sẽ có thể làm điều đó và dạy cho robot những động lực khác nhau. Vì vậy, bạn chọn một đối tượng ở đây, và bạn quyết định bạn nên tránh. Tất cả những gì bạn đang ghi lại về cơ bản là tiếp xúc không tiếp xúc, mà bạn có thể đo ở điểm cuối. Chúng ta có một cảm biến 4 kho, vì vậy bạn có thể chỉ cần nói, chúng ta cảm nhận một lực, hoặc chúng ta không cảm nhận một lực. Đó là một loại giá trị không một. Nhưng chúng ta cũng có thể quyết định, bởi vì chúng ta có một cảm biến 4 kho, chúng ta có thể xác định hướng của. Đó là một cảm biến 4 kho 60. Và sau đó bạn nhận được tất cả bản trình diễn này, và bây giờ bạn điền vào các ước tính của mình, và bạn điền vào việc học hàm h. Và bạn cũng có thể học hàm kích hoạt này bằng cách sử dụng hồi quy quá trình Nga. Điều này cung cấp cho bạn một cái gì đó như thế này. Bây giờ khá tốt để vẽ nó theo cách này, vì nó là một đầu vào hai chiều, và sau đó chúng ta có thể vẽ đầu ra của DP dưới dạng biểu diễn đồ bóng màu.
và bạn thấy rằng nó đại diện cho dữ liệu, nhưng tất nhiên, nó rất nhạy cảm với khu vực nơi bạn có dữ liệu, và sau đó nó biến mất. Bây giờ triển khai điều đó. Vì vậy, cái đầu tiên trên đầu trang, bạn sẽ thấy khi bạn không có sự điều chế, điều gì sẽ xảy ra? Robot muốn đi thẳng. Bây giờ chúng ta có một bộ điều khiển tuân thủ. Đó là lý do tại sao nó bị đẩy ra ngoài một chút, nhưng vẫn muốn di chuyển gần như thẳng với chuyển động ngang này. Và với sự điều chế, ngay khi có một tiếp xúc thì lên, nó theo hướng tiếp xúc với hàm H này trong một thời gian ngắn. Với một tiếp xúc khác, nó ngay lập tức thích ứng với hướng hiện tại, VV. Nó có thể thích ứng nhanh hơn nếu chúng ta dạy nó phản ứng nhanh hơn. HS ở đây vẫn hoạt động trong một thời gian khá dài. Thời gian có thể ngắn hơn. Chỉ để cho thấy nó phản ứng nhanh như thế nào, chúng ta sử dụng băng tải. Chúng ta có một băng tải đang hoạt động trong phòng thí nghiệm mà chúng ta có thể kích hoạt theo ý muốn. Và vì vậy, chúng ta đặt các đối tượng khác nhau, các đối tượng ngẫu nhiên. Robot không biết gì về đối tượng. Tất cả những gì nó biết là về tiếp xúc. Nó thậm chí không biết độ dài của đối tượng này, liệu nó có di chuyển theo đúng hướng hay không. Nhưng như bạn có thể thấy, nó thích ứng khá tốt. Và được rồi, đây là Nicholas Summer, người đã phát triển điều này trong quá trình học tiến sĩ của mình. Bạn có thể di chuyển robot một cách thụ động, và cô ấy đặt một chướng ngại vật khác ở một vị trí tùy ý và vẫn tránh được khá tốt. Được rồi, vì vậy, chỉ để kết luận, điều này là để cung cấp cho bạn một ví dụ rằng hàm điều chế này có thể là cục bộ, nhưng nó có thể phụ thuộc vào một đầu vào bên ngoài, và đầu vào bên ngoài này có thể cực kỳ phức tạp. Nó có thể phát hiện bằng một bộ lọc cụ thể, và có cảm giác về mức độ chính xác của tôi, về bản địa hóa đối tượng bên ngoài của bản thân tôi so với một đối tượng. Và ở đây nó cũng có thể là một cái gì đó phụ thuộc vào hai biến khác nhau, thời gian tiếp xúc và loại tiếp xúc với tính định hướng của tiếp xúc. Vì vậy, đây là một bản tóm tắt về những gì chúng ta đã thấy ngày hôm nay. Những gì tôi muốn nhấn mạnh, đó thực sự là thông điệp mang về nhà, rằng những gì chúng ta đã thấy là chúng ta có thể điều chỉnh hệ thống động lực. Nhưng một lần nữa, ở dạng kín, điều đó thực sự rất quan trọng. Đây là từ khóa cho toàn bộ lớp học này. Và đó là sự khác biệt với kỹ thuật lập kế hoạch khác là bạn có những thứ ở dạng kín. Vì vậy, bạn có hoạt động cao hơn này vì hàm là bạn chỉ cần tính toán nó. Bạn không phải lên kế hoạch lại. Bây giờ, theo cấu trúc, sự điều chế hoạt động cục bộ. Và đó cũng là một điểm mạnh vì nhờ đó, chúng ta có thể kế thừa các thuộc tính mà chúng ta có từ hệ thống ban đầu. Nó có thể được kích hoạt không chỉ cục bộ như một hàm của không gian trạng thái, mà còn là một hàm của đầu vào bên ngoài. Và nó có thể được thiết kế theo cách để bảo tồn các thuộc tính ổn định của động lực Argentine. Nhưng nó cũng có thể được thiết kế theo cách để phá hủy các thuộc tính ổn định. Và tôi muốn bạn thực sự chơi với điều này trong suốt buổi tập. Chỉ cần có cảm giác về cách khi bạn thay đổi phần tử của M, bạn có thể tạo ra sự ổn định, không ổn định theo một số hướng, tạo ra một chu kỳ ở một số nơi khác nhau của hệ thống. Sự điều chế có thể được học từ dữ liệu. Điều này hoàn toàn quan trọng. Chúng tôi muốn có thể có một số linh hoạt, và chúng tôi đã thấy chúng tôi có sự linh hoạt. Chúng ta có thể điều chỉnh phản hồi đối với đầu vào hoặc tốc độ, hoặc độ quay, lượng quay, nơi nó quay theo mức độ nào. Tại sao việc điều chỉnh một hệ thống động lực lại có lợi? Có rất nhiều lý do khác nhau, nhưng lý do chính là thường rất khó để biết phi tuyến tính nào chúng ta muốn trong hệ thống. Vì vậy, thường trong thực tế, rất tốt để bắt đầu với hệ thống động lực đơn giản nhất mà bạn có thể có, đó là một hệ thống động lực tuyến tính. Vì vậy, nếu bạn phải lập trình cho robot của mình để bắt đầu, bạn hãy sử dụng hệ thống tuyến tính bị thu hút bởi một số mục tiêu. Vì vậy, bạn biết nó sẽ di chuyển đến đó. Và sau đó bạn không quá hài lòng với hành vi, bạn có thể đến và chỉ cần điều chỉnh nó cục bộ, bất cứ nơi nào bạn không hài lòng. Điều đó mang lại cho bạn sự linh hoạt hơn nhiều so với việc không biết cách lập trình cho robot để bắt đầu, và sau đó phải trình bày bản trình diễn hoàn chỉnh. Nó cũng cho phép, như chúng ta đã thấy, để sửa chữa những thứ chưa được hệ thống trước đó học đúng cách. Và vì vậy, nó đặc biệt phù hợp để học từ dữ liệu. Được rồi, vì vậy đây là kết thúc cho ngày hôm nay, và chúng ta sắp bắt đầu buổi tập. Vì vậy, như thường lệ, chúng ta có 45 phút tập thể dục và sau đó 45 phút MATLAB. Chúng thực sự hoàn toàn được ghép nối. Vì vậy, mô tả toán học mà bạn sẽ phát triển trong bài tập bút và giấy, bạn phải lập trình chúng.
nó hoàn toàn giống nhau. Nhưng trong bài tập MATLAB, bạn cũng sẽ chỉ có ứng dụng này mà tôi đã cho bạn xem, nơi bạn không phải lập trình nhiều, mà là chơi nhiều hơn với động lực này, và xem bạn có thể tạo ra sự phức tạp như thế nào. Ý tôi là mức độ phức tạp của tính bình thường có thể là bao nhiêu. Được rồi,